Chương trình do Dược phòng Boehringer Ingelheim tự hào là nhà ủng hộ chương trình giáo dục bệnh ung thư phổi cho cộng đồng Việt Nam. Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì hôm nay chúng ta sẽ bàn về một cái căn bệnh mà đôi khi thường hay xảy ra trong cộng đồng Á Châu, nhất là cộng đồng Việt Nam của chúng ta, đó là cái căn bệnh lao phổi. Thì chúng tôi rất là may mắn có sự hiện diện của bác sĩ Cesarina Mindru. Cô là một giảng sư tại Đại học Y khoa Baylor College of Medicine và một chuyên gia về cái căn bệnh truyền nhiễm infectious disease. Hôm nay đến bàn với chúng ta về cái vấn đề này. Dr. Mindru, thank you very much for being on our show. Thank you for having me again. So today we're going to talk about tuberculosis. So maybe you can explain to our viewers what is tuberculosis. Tuberculosis is a spectrum of diseases. We usually think of tuberculosis as active tuberculosis, but actually there is dormant tuberculosis, also known as latent TB. This disease is caused by a bacteria called Mycobacterium tuberculosis. Vâng, thưa quý vị, thì cái câu hỏi đầu tiên chúng tôi vừa mới đặt ra cho bác sĩ Mindru là cái căn bệnh tuberculosis là một căn bệnh như thế nào? Thì cô cho biết rằng là đây một căn bệnh lao thì do một loại siêu vi trùng, xin lỗi quý vị, là một loại vi trùng gọi là Mycobacterium tuberculosis gây nên. Thì đây là một cái căn bệnh truyền nhiễm và nó có cái vấn đề, những cái căn triệu chứng đó thì là có nhiều cái triệu chứng khác nhau. Thí dụ như có những loại bệnh tuy là lao nhưng mà lại là tạm gọi là nó ngủ hoặc là nó dormant, nó không có hoạt động. Còn một loại khác là một loại bệnh lao có hoạt động thì người bệnh họ có thể truyền nhiễm cái bệnh này cho người khác. Thì cái căn bệnh này nó có thể ảnh hưởng đến nhiều cái bộ phận khác nhau trong cơ thể của chúng ta, từ đến lao hạch cho đến lao phổi, lan đến những bộ phận khác nhau trong cơ thể của chúng ta. So how is it spread? Is latent disease, if somebody has latent tuberculosis, can they spread the disease? So the answer is twofold. First of all, the transmission is done by airborne, by droplets. Somebody is coughing up the bacteria while that person has active tuberculosis. With this being said, the person who is infected and who has a good immune system contains the infection, doesn't have any symptoms, and that is dormant tuberculosis, also known as latent TB. That person does not transmit the disease. Only if there is active pulmonary tuberculosis or laryngeal tuberculosis that you can cough it up and spread it, only that person can transmit it. Vâng, thưa quý vị, thì là nói về cái căn bệnh lao đó thì là bác sĩ Mindru cho biết rằng là đối với cái căn bệnh lao mà đang hoạt động, đang bị bệnh thì thường là lao phổi. Và cái người bệnh đó họ truyền nhiễm căn bệnh này là khi họ ho đó thì là những cái vi trùng lao nó nằm trong những cái thể dịch từ cái phổi trong miệng của chúng ta nó ra ngoài và nó trên không khí, và cái người khác bị lây là khi họ hít vào. Thì đó là một cái căn bệnh truyền nhiễm qua cái vấn đề như vậy. Thì cái loại mà khi mà được gọi là nó ngủ hoặc là nó dormant thì nó không có hoạt động đó, thì là cái người đó họ không có bị ho, họ không có bị cái triệu chứng gì hết. Tuy họ vẫn mang vi trùng lao trong người và họ không có truyền nhiễm được cái bệnh lao. Thường những người nào truyền nhiễm bệnh lao là họ đang bị ho và đang bị lao ở phổi. Thì như vậy thì chúng tôi muốn biết rằng là như vậy thì không biết là cái căn bệnh này có thông thường nhất là tại Mỹ, trong cộng đồng Á Châu của chúng ta hay không? So is this a common disease in the Asian community here in the United States? Well, first of all, is common in Harris County. And we consider Harris County as a area with high prevalence of disease, which is 4.9% out of 100,000. So while Asian population is not the community that has the highest prevalence of disease, is still high because everybody is at risk. So once you live in this county, you're at higher risk than the rest. I mean, it's pretty high. Right. Than other states. Vâng, thưa quý vị, thì là khi mà bàn về cái mức thông thường của căn bệnh này, nhất là tại Mỹ và tại Harris County, mà khu vực mà chúng ta đang cư ngụ, thì là bác sĩ Mindru cho biết rằng là quận hạt Harris County đó thì là được coi như là một cái quận hạt mà có nhiều cái căn bệnh này, có nghĩa là từ 4.9% hoặc là 4.9 trường hợp trong mỗi 100.000 dân. Thì như vậy cái con số như vậy là tương đối cao đối với các cái căn bệnh đang hoành hành ở tại trong cái địa phương của chúng ta. Thì
cô cho biết rằng là đây là một cái căn bệnh không có nhất thiết là cao ở trong cộng đồng Á Châu, nhưng mà cộng đồng Á Châu thấy cũng có rất là nhiều người bị và khá thông thường. Thì như vậy thì chúng tôi muốn biết rằng là thí dụ như mà một người bị bệnh mà không được điều trị thì lại là những cái biến chứng của căn bệnh là như thế nào? So what kind of problems do people run to if they have the disease and they're not treated? Well, once they develop acute active tuberculosis, they can get very sick and some people can die. In the Asian community, the latest numbers in 2015, there were only 236 cases, but 13 of them died. And this is the number that we have courtesy of the Department of Health. But as we know from our specialty literature, there are cases with disseminated tuberculosis that we never found during the lifetime of the person, and we discovered at the time of autopsy. So actually the danger is death. And I can go on and explain to you why it's important to treat the latent tuberculosis, because before it becomes active and before the patient gets sick. Okay, so we'll go that after I translate your first part of the answer. Thưa quý vị, thì là khi mà nói về cái vấn đề mà nếu như mà một người bị bệnh lao phổi mà không được điều trị thì là sẽ bị những cái hiệu quả như thế nào, thì cô cho biết rằng là một trong những cái hậu quả mà chúng cần phải để ý đến là cái người bệnh có thể bị thiệt mạng. Thì cô cho biết rằng là tại Harris County đó thì là cái cơ quan kiểm soát bệnh tại địa phương đó, thì họ cho thấy rằng là trong cái năm vừa qua thì có khoảng 236 trường hợp bị bệnh lao, và trong khi đó thì đã có tới 13 trường hợp bị thiệt mạng vì cái căn bệnh này. Thì cô cho biết như vậy thì là một trong những cái vấn đề hậu quả nguy hiểm nhất là đưa đến vấn đề thiệt mạng. Thì đó là những người bị bệnh mà đang bị bệnh lao. Mà còn những người mà bị bệnh lao mà chúng ta gọi là nó đang ngủ mà không có triệu chứng gì hết thì là cô cho biết là cũng cần nên phải được điều trị, tại vì là nó sẽ có những cái biến chứng khác. So what kind of problems do latent hepatitis, latent TB, what kind of problems they have, and why is it important that we need to treat them? You see, I'm a liver doctor, so Yes, everything I know is hepatitis, right? And I can feel it, you know. I can feel hepatitis B and C. I treat that as well. So I love you love those. So what happens? So in a regular person, the risk of having the dormant TB, which is latent TB, reactivated is about 5 to 10%. However, people are getting old, they get diabetes, and in populations that have HIV, they go on dialysis or they get cancer or cancer treatment. Their immune system gets depressed, so gets low. So once the immune system is not working well, there is a chance of reactivation of these bugs that are sleeping. At that time, it's much more difficult to treat the active tuberculosis that has 4 drugs, a lot of interaction, instead of treating latent TB preventatively with 1 drug and for shorter period of time. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Benh cho biết là khi mà một người bị cái bệnh lao mà chúng ta gọi là nó ngủ đó, thì là nó không có hoạt động, thì lại là vì cái hệ thống kháng sinh của người đó nó mạnh, cho nên nó có thể giữ cái loại vi trùng này không hoạt động, thì họ không có triệu chứng gì hết, và cái mức nguy hiểm họ bị tái phát, bị bộc phát hoặc là trở thành từ ngủ sang qua hoạt động thì là khoảng từ 5 tới 10%. Nhất là khi những người này, khi chúng ta lớn tuổi qua nhiều năm thì chúng ta có thể bị bệnh tiểu đường hoặc là bị bệnh ung thư, xong rồi bị những cái bệnh mà bệnh ảnh hưởng tới thận, hoặc là những cái bệnh gì đó mà làm cho cái hệ thống kháng sinh của chúng ta bị yếu đi, thì khi đó thì là cái loại vi trùng lao này nó mới bộc phát ra và biến chuyển từ ngủ sang hoạt động. Thì như vậy thì nhiều khi khó điều trị hơn là lúc mà nó đang ngủ, tại vì khi mà lúc nó đang ngủ đó thì chúng ta điều trị thì chỉ có dùng 1 thuốc mà thôi, trong khi mà nó đang hoạt động rồi đó thì là nhiều khi phải dùng tới 4 thứ thuốc khác nhau và có những cái hiệu ứng phụ khác nhau để mà điều trị. Và khi điều trị trong lúc nó ngủ đó thì cái thời gian điều trị nó ngắn hạn hơn, cho nên
tốt hơn hết là nếu chúng ta có bị thì chúng ta nên được điều trị để ngăn ngừa cái vấn đề nó bị bộc phát ra sau này. Thưa quý vị, thì là trong phần 2 của chương trình chúng tôi sẽ bàn về cái cách chẩn bệnh như thế nào và những cái triệu chứng của cái bệnh lao để quý vị có thể hiểu rõ thêm về cái vấn đề này. Mong quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.